Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Bài hướng dẫn hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn là một chiếc chìa khóa hình con ngựa như thế này. Chúng ta có thể dùng để làm móc chìa khóa, móc vào ba lô, trang trí hoặc là móc vào bất cứ vị trí nào mà chúng ta thích nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tiến hành nhé. Đầu tiên, các bạn sẽ tạo một nút thắt như thế này. Chúng ta đưa kim vào nút thắt này, rút sợi dây lại. Các bạn tạo giúp mình 5 bính. 1 2 3 4 5. Chúng ta bỏ mũi thứ nhất, bắt đầu từ mũi thứ hai. Các bạn tạo giúp mình 4 mũi đơn. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được hàng số 1. Hàng số 2, các bạn lấy một bính, chúng ta quay đầu lại, lật ngược lại. Các bạn thực hiện giúp mình 1 mũi đơn, tiếp đến là 1 mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân, 1 mũi đơn thứ hai chung chân, tạo thành 1 mũi đơn, tạo thành 1 mũi tăng. Tiếp đến sẽ là 2 mũi đơn, tổng hàng số 2 sẽ gồm 5 mũi. Ở hàng số 3 và hàng số 4, các bạn thực hiện mỗi hàng là 5 mũi đơn, và kết thúc mỗi hàng chúng ta đều lên một bính và quay ngược lại. Ở hàng số 3 chúng ta thực hiện 5 mũi đơn. Hàng số 4 tương tự, chúng ta cũng lên một bính, quay ngược lại, thực hiện 5 mũi đơn. Kết thúc hàng số 4, các bạn lên giúp mình một bính, kéo sợi chốt hàng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một phần của cái chân số 2. Các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Ở cái chân số 2 này chúng ta thực hiện hoàn toàn tương tự như chân số 1. Và sau khi hoàn thành thì chúng ta sẽ không cắt chỉ nữa và tiến hành ráp hai chân lại với nhau. Chúng ta sẽ thực hiện hàng số 5 để ráp hai chân lại với nhau. Đầu tiên các bạn lấy một bính, lật ngược lại. Các bạn thực hiện giúp mình 4 mũi đơn. Tiếp theo là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân. Tiếp theo các bạn lên giúp mình 6 bính. Sau đó chúng ta tiến hành nối cái chân số 1 này vào. Các bạn đưa vào cái mũi đầu tiên của hàng. Sau đó chúng ta thực hiện một mũi đơn. Tiếp tục thực hiện một mũi đơn chung một chân, tạo thành một mũi V. Và tiếp theo sẽ là 4 mũi đơn. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được hàng số 5.
Tổng số mũi của hàng số 5 sẽ là 18 mũi. Tiếp tục từ hàng số 6 đến hàng số 11, các bạn thực hiện mỗi hàng gồm 18 mũi đơn. Có tổng 6 hàng như vậy. Mình có một lưu ý là kết thúc mỗi hàng các bạn đều lấy một bính và quay ngược lại nhé. Chúng ta bắt đầu thực hiện hàng số 6 gồm 18 mũi đơn. Đến cái vị trí các hàng chúng ta lên bính, các bạn sẽ đưa kim vào nửa cạnh của bính để thực hiện một mũi đơn. Đến cái vị trí này thì chúng ta thực hiện bình thường. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành hàng số 6. Từ hàng số 7 đến hàng số 11, các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Kết thúc hàng số 11. Tổng số hàng số 11 sẽ là 18 mũi. Chúng ta bắt đầu thực hiện hàng số 12. Chúng ta lấy một bính, quay ngược lại. Hàng số 12 này các bạn thực hiện 16 mũi đơn và một mũi giảm. Chúng ta đã thực hiện được 16 mũi đơn. Cuối cùng sẽ là một mũi giảm. Đưa kim vào chân thứ nhất, lấy lên qua kim, tiếp tục đưa kim vào chân số 2, lấy lên trên kim. Khi trên kim đã đổ 3 vòng lên, chúng ta sẽ tiến hành lấy lên một lần. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong một mũi giảm. Ở hàng 13, chúng ta thực hiện lấy một bính, quay ngược lại. Đầu tiên chúng ta sẽ thực hiện một mũi giảm, 14 mũi đơn và cuối cùng là một mũi tăng. Tổng số mũi của hàng 13 sẽ là 17 mũi. Đầu tiên chúng ta thực hiện một mũi giảm. Tiếp theo sẽ là 14 mũi đơn. Cuối cùng là một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn trong một chân. Chúng ta tiến hành lấy một bính, lật ngược lại. Hàng số 14 các bạn thực hiện một cụm gồm một mũi tăng, 6 mũi đơn và một mũi giảm. Tổng số mũi của hàng số 14 sẽ là 9 mũi. Đầu tiên chúng ta thực hiện một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn trong một chân. Tiếp sau đó sẽ là 6 mũi đơn. Cuối cùng sẽ là một mũi giảm. Chúng ta quay lên một bính, quay ngược lại. Thực hiện hàng số 15 gồm một mũi giảm, 6 mũi đơn và một mũi tăng. Tổng số mũi của hàng số 15 sẽ là 9 mũi. Đầu tiên là một mũi giảm. Tiếp theo là 6 mũi đơn. Cuối cùng là một mũi tăng, gồm 2 mũi đơn trong một chân. Hàng số 16
Các bạn tiến hành lên 5 bính. Tiếp theo chúng ta bỏ một bính đầu tiên, đưa kim vào bính số 2, thực hiện 4 mũi đơn. Tiếp theo đó sẽ là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân. Tiếp theo sẽ là 5 mũi đơn. Và cuối cùng là một mũi giảm. Chúng ta tiến hành lên một bính, lật ngược lại. Ở hàng số 17, các bạn thực hiện giúp mình một mũi giảm, năm mũi đơn, tiếp theo là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn chung chân. Tiếp theo sẽ là 3 mũi đơn. Cuối cùng sẽ là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn chung một chân. Chúng ta lên một bính, quay ngược lại và bắt đầu thực hiện hàng 18. Hàng 18 các bạn thực hiện 5 mũi đơn. Tiếp đến sẽ là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân. Tiếp theo là 5 mũi đơn. Cuối cùng sẽ là một mũi giảm. Lên một bính, quay ngược lại. Ở hàng 19, các bạn thực hiện một mũi giảm. Tiếp theo sẽ là 5 mũi đơn. Tiếp theo là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn trong một chân. Cuối cùng là 5 mũi đơn. Chúng ta lên một bính, quay ngược lại. Ở hàng 20, chúng ta thực hiện đầu tiên là 6 mũi đơn. Tiếp đến là một mũi tăng. Tiếp đến là 4 mũi đơn. Và cuối cùng là một mũi giảm. Chúng ta lên một bính, quay ngược lại. Hàng 21, các bạn thực hiện đầu tiên là một mũi giảm. Tiếp đến là 4 mũi đơn. Cuối cùng là một mũi giảm. Chúng ta lên một bính, quay ngược lại. Ở hàng số 22,
các bạn thực hiện đầu tiên là một mũi giảm, tiếp đến là 2 mũi đơn, cuối cùng là một mũi giảm. Chúng ta lên một bánh quay ngược lại. Hàng số 23 các bạn thực hiện 2 mũi giảm, chúng ta lên một bính, kéo sợi, chốt hàng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một nửa. Nửa còn lại các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Sau khi hoàn thành xong nửa số 2, hoàn toàn tương tự như nửa số 1. Đến cái vị trí cuối cùng này, các bạn sẽ dừng lại và không tiến hành cắt sợi nữa, mà chúng ta sẽ ráp cái mảnh số 1 này vào. Ráp hai mảnh lại với nhau. Các bạn cân đối sao cho hai cái mép của cái mảnh 1 và mảnh 2 này nó khít lại với nhau như thế này. Và chúng ta sẽ thực hiện một cái đường viền xung quanh bằng các mũi đơn. Chúng ta sẽ cùng thực hiện. Để mình sẽ đưa kim qua. Mình sẽ đưa qua cái mũi đối diện của mảnh số 1. Các bạn tiến hành lấy sợi. Sau đó chúng ta sẽ thực hiện các mũi đơn bình thường qua hai mảnh. Tại những cái vị trí góc như thế này thì các bạn sẽ thực hiện mũi V gồm 2 mũi đơn trong một chân. Mình sẽ thực hiện 2 mũi đơn trong một chân như thế này. Còn những cái vị trí nào mà ở vị trí đường thẳng thì các bạn thực hiện một mũi đơn bình thông thường. Tại những cái vị trí mà có những cái mối sợi chỉ thừa như thế này thì các bạn sẽ tiến hành giấu vào trong này luôn. Đây, đến những cái vị trí góc như thế này chúng ta sẽ thực hiện mũi V nha. Như vậy các bạn cứ thực hiện lần lượt hoàn toàn tương tự. Đến những cái vị trí nào mà cái góc cái ngòi này thì chúng ta sẽ thực hiện mũi tăng. Còn lại thì chúng ta sẽ thực hiện mũi đơn như thông thường. Các bạn sẽ tiến hành làm tương tự cho đến cái vị trí này nhé. Đến cái vị trí này thì chúng ta tiến hành nhồi bông vào. Khi đã may đến cái vị trí này thì chúng ta sẽ dừng lại và tiến hành nhồi bông. Sau khi đã nhồi đủ bông rồi thì chúng ta sẽ tiến hành tiếp tục. Hoàn thành thì chúng ta sẽ kéo sợi để chốt hàng. Cắt lên. Chúng ta dùng kim khâu len để giấu đi cái đoạn len thừa này.
Tiếp theo sau đó mình sẽ dùng một màu len khác để làm nổi bật cái đường viền của con ngựa này lên. Các bạn lật ngược lại như thế này. Sau đó chúng ta đưa kim vào một điểm bất kỳ, tiến hành lấy sợi. Chúng ta đưa kim vào cái chân mũi tiếp theo. Các bạn thực hiện lần lượt các mũi trượt. Chúng ta sẽ thực hiện các mũi trượt viền xung quanh cái đường mũi đơn mà lúc nãy chúng ta vừa đi. Chúng ta sẽ thực hiện tương tự như vậy cho đến hết hàng nhé. Sau khi hoàn thành, chúng ta sẽ tiến hành kéo sợi và chốt hàng. Dùng kim khôi len để giấu đi cái sợi len thừa. Tiếp theo, chúng ta sẽ làm phần yên ngựa. Đầu tiên, các bạn gài giúp mình một nút thắt. Sau đó chúng ta đưa kim vào, rút cái sợi lại. Tiếp theo, các bạn gài giúp mình 10 bính. Chúng ta bỏ cái bính đầu tiên này, thực hiện một cái bính thứ hai. Các bạn thực hiện giúp mình 8 mũi đơn. Tiếp theo, các bạn thực hiện giúp mình 3 mũi đơn chung một chân vào cái chân cuối cùng này. 3 mũi đơn chung một chân. 2 mũi thứ ba. Tiếp theo các bạn lật ngược lại. Mình sẽ đi vào nửa cái chân còn lại của cái bính. Thực hiện 7 mũi đơn. Và cuối cùng là một mũi tăng. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được hàng số 1. Các bạn dùng một cái sợi chỉ khác màu để đánh dấu lại cái điểm kết thúc. Ở hàng số 2, các bạn sẽ thực hiện đầu tiên là một mũi tăng gồm 2 mũi đơn chung một chân. Tiếp theo, các bạn thực hiện giúp mình 7 mũi nửa kép. Một mũi, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiếp theo đến sẽ là 3 mũi tăng. Một mũi tăng gồm 2 mũi đơn chung một chân. Một mũi, 2 mũi và cuối cùng là một mũi tăng. Đủ 3 mũi. Tiếp theo sẽ đến 7 mũi nửa kép. Tiếp đến sẽ là 2 mũi tăng.
Cuối cùng chúng ta thực hiện một mũi trượt để chốt lại hàng. Đấy, chúng ta sẽ tạo một cái đường viền cho cái yên này. Các bạn sẽ đưa kim vào một mũi bất kỳ, chúng ta lấy lên và tiến hành các mũi trượt. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái phần yên ngựa. Chúng ta sẽ tiến hành may nó vào như thế này. Như vậy là chúng ta đã may xong cái phần yên như thế này. Tiếp tục chúng ta sẽ tiến hành làm bờm cho nó nhé. Sẽ tạo giúp cho mình 10 vòng như thế này. Sau đó các bạn cắt cái vị trí này. Tiếp theo các bạn tạo giúp mình 3 vòng như thế này. Cho đuôi, cái này là mình sẽ dùng cho cái bờm. Ta-da! Và như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi. Một chú ngựa rất là xinh xắn phải không các bạn? Nếu các bạn có thắc mắc gì về phần hướng dẫn, các bạn cứ bình luận ở phía bên dưới, mình sẽ giải đáp các thắc mắc của các bạn nhé. Hướng dẫn của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn có những thành phẩm thật đẹp, thật xinh. Xin chào các bạn.